thường là nó làm cũng được việc ấy. Nó giờ nó ném, nó lớn nhất bên nó ném nhà thầu bự nhất, cái ai chịu nào nó bên đấy. Dứt. Thế là vẫn sợ. Ba thành cái này không ra đi chọn này. Đầu vịt trên là muối này. Ok. Everything's fine, just getting some fresh air. Well, escaping isn't always something bad. Running away is easy. It's the leaving that's hard. Em làm người mẫu rồi. Chắc luôn.